Chào mừng các bạn đã quay lại kênh Em Forex, mình là Minh. Trong video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái hệ thống giao dịch mà đánh scalp, tức là đánh ở những cái khung nhỏ ấy. Nó rất có giá trị và rất có hiệu quả. Cái việc đánh này sẽ giúp cho các bạn vào lệnh được liên tục hàng ngày. Tuy nhiên là cái việc hiệu quả của nó sẽ không phải là một cái gì các bạn cần phải thắc mắc và cần phải quá là nghi ngờ, bởi vì cái hệ thống này đang là một cái hệ thống mà mình đang sử dụng trong một khoảng thời gian tương đối là dài rồi. Trong cái video này mình sẽ chỉ cho mọi người cách thiết lập cái hệ thống này như thế nào. Cái thứ hai nữa là trong video này mình sẽ chỉ cho mọi người cách vào lệnh như thế nào, và cái quan trọng nhất là cách chúng ta vào lệnh, sau đó chúng ta gồng lời và chúng ta sẽ tìm điểm nào chúng ta take profit được ở cái mức nó an toàn nhất. Và ngay sau đây chúng ta sẽ bắt đầu cái video clip ngày hôm nay. Để bắt đầu mình sẽ giới thiệu sơ qua cho mọi người về cái phần lý thuyết, tức là về cái phần setup cơ bản của cái hệ thống giao dịch này. Nó là một cái hệ thống giao dịch khá là mới so với những người ở Việt Nam, so với những trader ở Việt Nam. Bởi vì cái hệ thống này khá là được ít người sử dụng và khá là ít người biết đến. Trong cái phần ở đây mình sẽ chỉ mọi người cách setup một cách đơn giản nhất và cách dễ dàng nhất. Thì ở đây mọi người phải lưu ý, mình có những cái lưu ý cơ bản như sau. Bởi vì đánh scalp thế nên mình đánh ở khung tương đối là ngắn, mình không đánh ở quá ngắn ở khung M1, nhưng ở đây mình sẽ sử dụng khung M5 và M15. Cái thứ hai nữa, mọi người phải sử dụng cái cặp tiền phù hợp với nó. Thì đối với cái hệ thống giao dịch này, mọi người nên sử dụng cặp EU và cặp GU. Đó, đấy là hai cái setting đầu tiên mà mọi người cần phải nhớ. Cái setting thứ ba nữa là gì? Đó là khi mà cái chỉ báo này được sử dụng, nó sẽ sử dụng cái công cụ nào? Thì nó sử dụng cái kênh Kettner với 42 phiên và một cái đường MA với cái số phiên là 10. Đó, đấy là cái setting thứ ba. Setting thứ tư đó là gì? Đó là cái phiên giao dịch mà các bạn thực hiện ở đây sẽ là phiên London hoặc là phiên Mỹ, tức là phiên Âu hoặc là phiên Mỹ. Đó, đấy là 4 cái setting mà bạn cần phải lưu ý. Và cái này nó sẽ có một cái mà bạn cần phải lưu ý là đánh scalp này nó sẽ đánh rất là ngắn, thế nên là cái tần suất ra vào lệnh của bạn sẽ rất là nhiều. Thì một ngày các bạn để đâu đó các bạn để vào được từ 10 đến 15 lệnh, thậm chí 20 lệnh nếu mà các bạn có thể có những cái điểm đẹp ở những cái cặp tiền đẹp. Đó, đấy là những cái setting cơ bản và như mình đã để trên màn hình thì mọi người có thể xem. Và nếu mà mọi người thấy nó hơi khó hiểu hoặc là hơi khó để thiết lập ấy, thì mọi người có thể dừng lại ở cái màn hình này. Và trong tương lai mọi người có thể sử dụng cái setting này khi mọi người setting ở trên TradingView. Vậy cái chiến lược giao dịch của chúng ta nó sẽ là như thế nào? Thì cái chiến lược giao dịch ở đây mình cũng đã nốt hết cho mọi người những cái ý chính ở đây rồi. Những ý chính mà mọi người đang xem ở đây để mọi người có thể thấy là mọi người có thể sử dụng cái này rất là đơn giản. Thứ nhất, chúng ta sẽ đến với cái quy tắc khi nào chúng ta mua. Đó, thì chúng ta sẽ mua khi nào? Chúng ta sẽ mua khi đến đóng trên cái giải Kettner trên, cái giải Kettner trên và cái đường MA cắt qua cái giải này từ dưới lên trên. Đó, đấy là hai cái setting mà mọi người có thể sử dụng để khi mà mọi người vào lệnh. Và cái mức dừng lỗ thì chúng ta dừng lỗ khi mà giá nó quay xuống, nó chạm vào cái đường giữa, và hoặc là cái mức lỗ tối đa là 12 pip. Đó. Vậy thì nếu mà chúng ta sẽ chốt lời, chúng ta sẽ chốt ở đâu? Chúng ta sẽ luôn tuân thủ vào nguyên tắc chúng ta đang có, đấy là chúng ta luôn cố gắng để đạt được cái mức RR là 1.2, 12.2 hoặc là 12.1. Đó, thì đấy cái mức đó nó sẽ tùy thuộc vào cái mức độ chấp nhận rủi ro của mỗi người, nhưng mình vẫn khuyến khích là mọi người nên chọn cái mức là 1.2, nó sẽ là an toàn hơn. Tức là ví dụ mọi người chốt lỗ ở mức 12 pip thì mọi người sẽ đâu đấy mọi người sẽ cố gắng tìm một cái điểm mà mọi người take profit ở mức khoảng 24 đến 25 pip thì đó. Đó là một cái setting rất là đẹp. Mình có ví dụ trên hình cho mọi người dễ nhìn thấy. Đó là mọi người có thể mua lần 1 khi mà cái nến đóng ở trên cái giải trên này, và cái lần 2 là khi mà nó cắt là ở đây. Đó. Thì mọi người thấy đây là những cái setting cơ bản. Trong cái khung thời gian này thì mọi người đã có 3 cái điểm để mọi người vào rồi. Và như mọi người thấy cái kết quả nó khá là ok, đúng không ạ? Đó. Vậy thế khi nào chúng ta bán? Chúng ta sẽ bán khi mà chúng ta có những cái nến nó đóng ở dưới cái giải Kettner dưới. Và cái điểm mà bán của chúng ta thứ hai đó là ở đâu? Khi mà cái đường MA10 nó cũng cắt xuống cái giải Kettner dưới, đó là cái điểm bán của chúng ta thứ hai. Và tương tự chúng ta sẽ có những cái điểm để chúng ta take profit và điểm gồng lỗ khi mà giá nó quay trở lại cái đường Kettner giữa. Đó, đấy là những cái điểm mà mọi người cần phải lưu ý. Rất là đơn giản thôi nhưng mà thực sự sẽ rất là hiệu quả. Lát nữa đến lúc mà vào thực chiến ở trên chart chúng ta sẽ nhìn nhận xem ở trên chart thực tế nó sẽ diễn ra như thế nào. Đây là cái hình minh họa của mọi người là trong cái giai đoạn này là mọi người có thể có những cái entry bán, mọi người sẽ bán ở đâu? Đó, mọi người có thể thấy những cái điểm bán này. Đó, 3 cái điểm bán ở đây. Cứ khi nào giá nó tụt xuống ấy, thì mọi người có thể mở một cái vị thế mọi người bán. Và kết quả của nó thực sự nó sẽ không phải là một kết quả tồi, đúng không ạ? Cái nguyên lý hoạt động ấy, về cái nguyên lý hoạt động thì mọi người cần phải biết qua một chút về cái giải Kettner. Về cơ bản thì cái giải Kettner là một dạng
chỉ báo nó gần giống như là cái Bollinger Band, nhưng ở Việt Nam mọi người dùng, mình thấy mọi người dùng Bollinger Band nhiều hơn và dùng cái giải Kettner này ít hơn. Đó. Về cái giải Kettner này mình sẽ có một cái video riêng và mình sẽ chỉ cho mọi người kỹ hơn về cách sử dụng cái giải Kettner này khi mà nó là một cái công cụ chỉ báo chuyên biệt. Còn trong cái phạm vi của cái video này mình sẽ chỉ cho mọi người hệ thống giao dịch đánh scalping ở khung M5 và khung M15 với những cái setting mà mình đã chỉ cho mọi người. Đó. Cái nguyên lý hoạt động, ở đây mình có một nguyên lý hoạt động cơ bản cho mọi người để mọi người hiểu được là tại sao chúng ta sinh ra được cái hệ thống giao dịch này và tại sao nó có thể áp dụng được vào thực tế nó như thế nào. Bởi vì mình không muốn mọi người chỉ hiểu một cách máy móc mà mọi người chỉ copy nguyên cái hệ thống giao dịch của mình mà không có một cái hiểu về cái nguồn gốc. Bởi vì sao? Nếu mà mọi người chỉ copy nguyên cái hệ thống giao dịch của mình mà mọi người không có hiểu về nguồn gốc ấy, thì sau này nếu mà khi thị trường nó có thay đổi thì mọi người sẽ không có cái ứng biến được. Và đó, đấy không phải là cái điều mình muốn. Cái mình muốn là mọi người hiểu cái nguồn gốc và khi thị trường nó thay đổi thì mọi người sẽ có những cái thay đổi của mọi người cho nó phù hợp được với thị trường. Thì cái nguyên lý ở đây nó là gì? Cái đường MA10 ấy, đại diện cho thông số trung bình của giá trong 1 giờ cắt lên. Bởi vì chúng ta đang dùng cái khung M5 thì khoảng MA10 nó sẽ là lấy của 10 cái phiên trước đó thì nó sẽ khoảng 50 phút. Thì tính ra đâu đấy nó sẽ khoảng là 1 tiếng. Thì đó, nếu mà giá nó đi lên thì nó sẽ thể hiện là giá nó trong cái xu hướng đi lên trong khoảng cái thời gian ngắn đó, thì chúng ta xác định một xu thế đi lên, chúng ta có thể vào cái lệnh chúng ta mua. Và cái thứ hai nữa là gì? Khi mà giá nó cắt qua cái giải trên của cái đường Kettner ấy, thì cái này các bạn sẽ cần phải một chút hiểu về cái giải Kettner này nó hoạt động như thế nào. Thì mình sẽ chỉ nói qua trong video này thôi. Còn ở trong những cái video sau mình sẽ nói rõ hơn và cụ thể hơn. Thì các bạn chỉ cần hiểu là khi mà giá cái nến ấy, nó cắt lên trên hẳn cái đường Kettner ở trên, cái giải Kettner ở trên ấy, chứng tỏ nó có một sự phá vỡ mạnh đối với những cái mức giá ở trong thời điểm quá khứ, thì nó có thể đưa cho chúng ta một cái tín hiệu về cái sức mạnh của cái lực mua hoặc cái sức mạnh của cái lực bán, giúp cho chúng ta là nắm được cái xu hướng đó, giúp chúng ta là đi được đúng cái xu hướng đó và lướt được cái xu hướng đó trong một khoảng thời gian nhanh nhất và chính xác nhất. Đó. Thì đây là toàn bộ những kiến thức cơ bản của mọi người mà mọi người cần phải biết và cần phải nắm được khi mọi người sử dụng cái hệ thống giao dịch này. Đó là gì? Thứ nhất là chúng ta sẽ có những cái setup như thế nào về cái mặt kỹ thuật. Thứ hai là chúng ta sẽ mua ở đâu. Thứ ba là chúng ta sẽ bán ở đâu. Và thứ tư, nó là cái quan trọng nhất trong tất cả những cái điều mà mình vừa nói, đó là cái hệ thống này, lý do tại sao nó hoạt động được. Đó, đấy là những cái mọi người cần phải quan tâm và mọi người cần phải lưu ý. Chứ không phải là các bạn chỉ cần copy nguyên cái này thì các bạn đến lúc mà thị trường thay đổi, nhớ cái lời mình nói là thị trường thay đổi các bạn sẽ không sử dụng cái hệ thống này nữa. Đó. Còn cái hệ thống này mình đã sử dụng cái hệ thống này tương đối là dài và tương đối là nhiều rồi. Và cái kết quả của nó thực sự rất là tốt thì mình mới chia sẻ cho các bạn cái hệ thống này của mình. Kết quả thực sự đó là để có một dịp mình sẽ show cho các bạn những cái lịch sử của mình đánh những cái lệnh này và những kết quả đánh những cái lệnh này. Nhưng mà mình tin chắc là trong cái phần sau của cái video này, khi mà chúng ta thực hiện ở trên cái chart thì mình sẽ chỉ cho mọi người thấy là cái mức độ đúng đắn của nó như thế nào. Đó, đấy là những cái chắc chắn các bạn sẽ thấy được thấy được cái lợi ích của cái hệ thống giao dịch này. Vậy là trong phần trước chúng ta đã nắm được những cái setting và những cái thiết lập cơ bản khi chúng ta sử dụng cái hệ thống giao dịch này. Và ở trong cái phần này của cái video chia sẻ kinh nghiệm ngày hôm nay, mình sẽ giúp cho mọi người hiểu được là khi mà chúng ta áp dụng cái chiến thuật này trên cái đồ thị thực tế thì nó sẽ diễn ra như thế nào. Và chúng ta sẽ cùng theo dõi màn hình của mình để chúng ta sẽ trải nghiệm cái hệ thống giao dịch này và xem được cái kết quả của nó như thế nào ngay sau đây. Ở đây thì mình đã có sẵn cái setting của cái hệ thống giao dịch này rồi, nhưng mình sẽ vẫn nhắc lại khi mà các bạn vào một cái chart ở trên trading view trống ấy mà các bạn chưa có bất cứ một cái thiết lập này thì chúng ta sẽ thiết lập như thế nào. Thì đầu tiên là các bạn vào indicator, xong các bạn sẽ gõ là MA Moving Average Exponential này, thì các bạn sẽ có một cái đường MA, xong sau đó các bạn sẽ có một cái Candle Channel là cái thứ hai. Và cái thứ ba mà mình vẫn luôn muốn các bạn phải dùng đó là RSI. Đó, chúng ta sẽ có combo ba cái này, nhớ nhá. Đầu tiên là MA10 Candle ở khung 42 phiên và một cái RSI ở phiên mặc định là 14 phiên. Đó. Thì ở đây RSI thì mình đã có ở đây rồi, và MA thì các bạn thể vào đây để chỉnh nó thành 10. Đó, mình sẽ để trên màn hình này, các bạn sẽ chỉ cần làm đúng cái setting này cho mình là được. MA là 10. Candle thì ở đây các bạn để chỉnh ở đây cái độ length này thành 42 phiên. Đó. Sau khi các bạn chỉnh xong này thì các bạn đã có một cái hệ thống giao dịch khá là hoàn chỉnh rồi, và chúng ta sẽ xem nó sẽ hoạt động như thế nào. Ở đây mình đang sử dụng cặp EU, và mình có nốt ở trên màn hình là khi nào chúng ta mua và khi nào chúng ta bán để các bạn tiện theo dõi. Đó, mình xin nhắc lại, đó là chúng ta sẽ mở cái vị thế mua khi mà nến đóng, mình sẽ sửa lại cái này, đóng trên cái giải candle trên. Đó.
Và khi MA10 cắt lên thì nó sẽ có 2 cái điểm mua. Và ngược lại, khi mà giá nến nó đóng ở dưới candle dưới và MA10 cắt dưới cái đường giải candle dưới thì chúng ta sẽ có 2 cái điểm bán. Đó. Ở đây chúng ta sẽ có cái gì? Cái khung thời gian như lúc đầu mình có nói mọi người, chúng ta sử dụng khung 5 phút và khung 15 phút. Nhưng mà với những cái người mà mới sử dụng cái phương pháp này ấy, thì mình nghĩ là các bạn nên sử dụng với cái khung 15 phút trước khi các bạn sử dụng với cái khung 5 phút. Đó. Thế nên mình sẽ ví dụ cho các bạn ở khung 15 phút thì chúng ta sẽ có những cái gì? Đó là ở cái giai đoạn này, khi mà giá nó phá qua cái đường này. Đó, phá qua cái giải này. Đó, và có cái sự đóng đến ở đây. Thì chúng ta có thể mua một cái lần một chúng ta mua ở đây. Và lần 2 thì chúng ta sẽ mua ở đâu? Lần 2 chúng ta sẽ mua khi mà cái đường MA nó cắt lên. Đó, chúng ta sẽ mua đâu đó khoảng quanh đây. Và chúng ta sẽ có 2 điểm chúng ta mua. Điểm số 1 ở đây và điểm số 2 ở đây. Đó. Vậy sau khi chúng ta mua thì chúng ta sẽ gồng đến đâu hoặc chúng ta take profit đến đâu? Thì có 2 cách để các bạn làm. Thứ nhất là các bạn nhớ theo quy tắc của mình là chúng ta take profit ở cái đoạn mà khoảng 20 đến 25 pip, đó là khoảng take profit phù hợp. Còn cái thứ hai nữa là các bạn có thể gồng. Vậy chúng ta sẽ gồng đến đâu? Chúng ta sẽ gồng đến khi mà giá có cái sự mà nó quay trở lại cái đường candle giữa. Thì chúng ta, nếu mà giá nó tụt khỏi đường candle giữa hoặc cái đường candle dưới thì chúng ta thể stop loss hoặc chúng ta có thể take profit của cái lệnh đó của chúng ta. Trong trường hợp này, ví dụ chúng ta mua ở cái điểm số 1 và số 2 và giá nó sẽ tiếp tục cái xu hướng nó đi lên cho đến khi ở đây giá nó quay vào cái đường này. Mình sẽ tạm gọi đây là vùng số 3. Thì với những bạn mà đánh ở những cái phương pháp an toàn ấy, thì các bạn thể take profit ở cái vùng số 3 này. Tức là khi mà giá nó quay lại cái vùng candle giữa thì các bạn thể take profit. Còn nếu mà những bạn đánh theo những cái phương pháp mà các bạn chấp nhận rủi ro hơn thì chắc chắn các bạn sẽ có mức lợi nhuận nó sẽ cao hơn. Nó sẽ là khi mà các bạn vào lệnh mua thì các bạn sẽ dừng lỗ hoặc các bạn sẽ chốt lời khi mà giá nó quay lại tụt xuống dưới cái đường candle dưới. Đó, mình sẽ chỉ trên chart cho các bạn dễ hình dung. Tức là ở điểm này, khi mà giá nó tụt khỏi cái đường candle dưới này, đâu đó điểm số 4 này, thì các bạn sẽ dừng ở đây. Đó, sẽ dừng ở đây. Đó. Đấy là 2 cách đơn giản nhất. Còn cách thứ ba mà mình muốn nhắc các bạn mà các bạn có thể sử dụng RSI ở đây đó là gì? Đó là khi mà các bạn mua ở đây và các bạn còn thể thấy là sau khi các bạn mua thì giá này RSI nó ở trạng thái nó quá mua. Cứ ở đây. Thì ở đây cái điểm số 5 này sẽ có thể là một cái điểm các bạn chốt lời. Đó. Thì cái điểm mà chốt lời các bạn sử dụng kèm cùng với RSI thì nó sẽ đưa cho các bạn một cái hiệu quả cao nhất. Như trên hình các bạn đã nhìn thấy, chúng ta có điểm 3 để chốt lời, điểm 4 để chốt lời và điểm 5 để chốt lời. Thì cái điểm 5 này là cái điểm mà đưa lại cho các bạn cái mức biên lợi nhuận nó cao nhất khi mà các bạn mua lên, đúng không ạ? Và cái điểm số 3 và cái điểm số 4 nó sẽ không được cao bằng. Đó. Hoặc là cái điểm này, điểm số 6 này cũng là sẽ một cái điểm chốt lời khá là ok khi mà cái RSI nó cũng trở lại trạng thái nó quá mua một lần nữa. Đó. Đây là một cái setup rất là cơ bản cho chúng ta khi mà chúng ta có một cái lệnh mua, và chúng ta sẽ xem đối với cái lệnh bán thì chúng ta sẽ có cái gì. Với một cái lệnh bán thì mình sẽ chỉ cho mọi người có cái lệnh bán chúng ta sẽ có cái gì. Bởi vì EU ở đây nó đang gần như đang ở trong một cái trend tăng, thế nên mọi người thấy chúng ta thể có rất nhiều cái điểm mà chúng ta có thể mua ở đây. Đó, nó chốt lời ở đây. Đó, hoặc chúng ta chốt lời ở đây. Đó. Rất có nhiều cái điểm mà chúng ta chốt lời. Bởi vì đây trong một cái trend tăng nên mình sẽ cố gắng tìm cho mọi người trong cái trường hợp mà nó giảm thì chúng ta sẽ làm như thế nào. Đó. Lại một lần nữa cái hệ thống này hoạt động được rất là hoàn hảo này. Khi mà giá nó điên đây và chúng ta chốt lời ở đây. Đó. Rất nhiều cái trường hợp nó giúp cho bạn đánh scalp ngắn, bạn ăn được những cái lệnh này. Đó. Đúng không ạ? Thực sự là trong một cái trend tăng ấy thì các bạn nhớ trong cái bài lý thuyết đạo ấy, trong một cái trend tăng thì việc các bạn phải làm là gì? Các bạn nên đợi giá nó hồi xuống các bạn mua lên. Đó, đấy là cái rất là ok. Rất nhiều cơ hội cho các bạn để các bạn mua trong cái trend tăng mạnh như thế này. Đó. Chốt lời ở đây. Đó, rất đẹp. Mua ở đây. Mua ở đây, chốt lời ở đây hoặc chốt lời ở đây. Đó, rất nhiều cái điểm này. Để mình sẽ tìm cho bạn trong một cái xu hướng giảm của nó thì như thế nào. Lại một lần nữa nó có một cái mức độ để chúng ta chốt lời ở đây rất là mạnh. Đó, đúng không ạ? Vậy chưa tìm đây. Ví dụ trong ở đây. Đây mình đưa cho bạn một cái setup mà chúng ta sẽ mở cái lệnh bán nó như thế nào. Khi mà cái nến hai cái điểm mà các bạn sell nhé. Khi mà cái nến nó đóng dưới cái đường candle dưới và cái đường MA nó cắt dưới cái đường candle dưới, đó là 2 cái điểm các bạn thể sell. Đó. Thì đây chúng ta có cái gì? Nến đóng dưới cái đường candle dưới này. Và đây là cái điểm thứ hai khi mà giá nó cắt xuống, cái đường MA nó cắt xuống. Thì ở đây mình sẽ lại gọi đây là điểm số 1, ở đây điểm số 2. Đó. Và chúng ta sẽ gồng lời đến khi nào hoặc chúng ta stop loss ở đâu. Thì chúng ta sẽ vẫn sử dụng cái nguyên tắc đó thôi, là khi mà giá nó cắt xuống thì chúng ta sẽ đợi mà khi mà giá nó hồi lên cái đường MA giữa, cái đường
cái đường kết nối giữa thì chúng ta có thể cân nhắc chúng ta take profit ở đó hoặc chúng ta dừng lỗ ở đó. Trong trường hợp này thì đó, chúng ta có thể có một cái điểm chúng ta sẽ take profit ở đây, điểm số 3. Hoặc là chúng ta sẽ đợi hẳn lên đến đây, khi mà giá nó lên đây. Đó, tức là cắt cái đường kết nối trên này. Đây điểm số 3, ở đây điểm số 4. Nó sẽ vẫn có hai phong cách. Nếu mà ai đánh an toàn thì có thể dừng ở cái đường kết nối giữa, và ai mà đánh một cách mạo hiểm hơn thì có thể dừng ở cái đường kết nối trên. Đó là hai cái setup cho mọi người. Và nên nhớ là chúng ta vẫn có thể dùng RSI để chúng ta tìm ra điểm take profit nó tốt nhất là ở đây. Đó. Sau khi mọi người mở cái lệnh sell này, mọi người có thể nhìn thấy ở những cái đường này, những cái điểm mà nó quá bán này. Đó. Thì đây là những cái điểm mà mọi người có thể đâu đó mọi người chốt lời cho những cái lệnh sell của mọi người. Đó. Hoặc là ở đây quá bán. Thực sự mình nghĩ cái hệ thống này nó không tệ, khi mà luôn đưa ra cho các bạn những cái mức lợi nhuận nó tương đối là ok, mức khoảng 20 đến 25 pip là mình nghĩ là ok. Còn nếu mà ai muốn ăn ngắn hơn, ăn non hơn thì ăn ở mức 15 pip. 15 pip. Đó. Rất nhiều trường hợp định mua ở đây, take profit ở đây. Đó. Rất là nhiều. Và trên đây là một cái ví dụ rất cơ bản của mình đối với cặp EU. Thì nên nhớ là cái này có thể dùng với EU và dùng với GU, và dùng tốt nhất là dùng trong ở phiên Mỹ và trong phiên Âu. Đó, đấy là hai phiên mà các bạn có thể dùng tốt nhất. Và cái hệ thống giao dịch này vẫn đang hoạt động hoàn chỉnh và hoạt động hiệu quả đến thời điểm này. Và mình nghĩ là các bạn nên tham khảo và nên áp dụng thực tế trước khi các bạn đánh những cái lệnh to thì các bạn cần phải làm gì? Các bạn phải sử dụng cái hệ thống này một cách nhuần nhuyễn đã, bằng cách là bạn đánh trên demo trước đi. Đánh trên demo lâu, thật là lâu trước đi, và các bạn phải cảm nhận được cái nhịp điệu của thị trường và cảm nhận được cái hệ thống này nó hoạt động như thế nào. Xong sau đấy chúng ta mới đưa dần vào thực tế. Sau khi chúng ta đưa vào thực tế, chúng ta nên đánh với số vốn nhỏ thôi. Và sau đó chúng ta tăng dần khi mà chúng ta thực sự chúng ta quản lý được cái hệ thống giao dịch này. Và mình rất vui các bạn đã bỏ thời gian để dành thời gian để xem video của mình ngày hôm nay. Rất mong gặp lại được các bạn trong những cái video lần sau. Và trong quá trình của các bạn thực hành và sử dụng cái video này, cái hệ thống giao dịch này, thì mình mong là các bạn nếu có bất cứ cái vướng mắc gì các bạn để chia sẻ với mình bằng cách comment hoặc là inbox. Hoặc là đối với những cái lần các bạn sử dụng hệ thống này thành công thì các bạn thì comment ở dưới để cho mình biết được. Rất cảm ơn các bạn theo dõi video của mình ngày hôm nay.